Hello, xin chào cả nhà. Hôm nay 21 tháng 4 nhé mọi người nhá. Và đây là gương mặt tập trung đam mê với nghề làm nòng của mẹ em mọi người ạ. Đấy, lúc này là mẹ em đang nhặt cho cô ở trên Sơn Tây. Hôm nay cô lại về lấy 10 cân để mang lên trần cho sếp với lại nhân viên trên công ty này. Chỗ này mẹ em là nhặt được 8 cân rồi này, đủ 10 cân. Thế là em mang ra xe cho cô chú. Và không thể thiếu đó là những cái khách trên chợ order mẹ em thái luôn thì mẹ em vẫn thái luôn nhá. Xôi tiết siêu ngon khổng lồ bóng bẩy luôn ạ. Đấy, mọi người nhìn ngon không? Kể cả những khách mà order thập cẩm, nòng rồi gan, khấu đuôi đầy đủ hết là mẹ em nhờ mẹ em thái luôn, là mẹ em thái luôn này. Chỗ nòng này là mẹ em cân để mang về cho quán lẩu và cân lòng mang cho cô bán tiền vàng trong chợ. Cô bán tiền vàng với gương mặt siêu có